And now let's start correct our work on sentence transforming. Question number 1, inspire. Và chúng ta nhìn thấy cấu trúc inspire. Thường thì cấu trúc inspire nó sẽ chuyển thành although, even though, vân vân. Và mặc dù, vân vân. Thì đây chúng ta có luôn chuyển thành cấu trúc although và đáp án là A. It was a nice of you to give me a present. Thông thường cứ nhìn thấy gọi ngoặc kép như này ta hiểu đây sẽ chuyển đổi từ câu trực tiếp sang câu gián tiếp. Tuy nhiên khi biến đổi từ câu trực tiếp sang câu gián tiếp, ta phải hiểu được ý nghĩa của lời nói trong câu. Câu nói này là it was nice of you to give me the present. Thực chất đây là một lời cảm ơn, vì nói là bạn thật là tốt. Vậy ta không chuyển bình thường là chuyển thành said that được. Và đáp án lại là A. Thank somebody for. Và cấu trúc là thank somebody for. Thank. Các con ghi những cái ghi chú này vào cho thầy. Ghi cẩn thận và để còn lưu lâu dài. Thank somebody. Chữ SB là viết tắt là somebody. For danh từ hoặc là verb. Cảm ơn vì. Điều quan trọng là chúng ta phải ghi chép được những cái thầy ghi ở đây. We last went, như lúc nãy thầy vừa nói, nhìn thấy từ last thì rõ ràng chúng ta hiểu ngay đây là chuyển đổi về thì, và đây là thì quá khứ đơn sẽ chuyển thành thì ta hoàn thành. Last lần cuối cùng vậy là chưa từng. We haven't been to the cinema for 2 months. Ok, đó lại là A. Number 4. Would you object to me closing the door? Object hoặc object to somebody. Và chúng ta ghi chú. Object to somebody. Verb. Phản đối ai đó làm một việc gì. Phản đối. Ok. Bạn có phản đối không nếu tôi đóng cửa? Would you mind if I close the door? Chuyển thành would you mind. Bạn có phiền lòng không nếu tôi... Đây là một lời đề nghị. Thực ra đây là một lời đề nghị. Hay xin phép. Đề nghị hay xin phép gì đó. Ok. Number 5. Did you mean to push him or did it happen by accident? By accident có nghĩa là ngẫu nhiên tình cờ. Ta có thể thay bằng by chance. By chance. Hoặc accidentally. Accidentally. Một cách tình cờ, ngẫu nhiên. Không phải là mean, có nghĩa là chủ động. Vậy từ mean thì đồng nghĩa với từ purpose. Chủ động làm một việc gì đó. On purpose. Chủ động làm một việc gì đó. Từ happen, từ accident, từ dưới của accident. Vậy đáp án của chúng ta lại là A. Everyone at the factory was worried about the possibility of losing their job. The chance that they might lose their job. Trouble or động từ to trouble somebody, gây rắc rối cho ai đó, làm cho ai đó lo lắng. Vậy rõ ràng đáp án của ta là A. Trouble somebody. To trouble. Gây rắc rối. But make somebody worried. Worried. Gây rắc rối, lo lắng. Rắc rối. Number 7. Much to our astonishment. Đây cũng là một dạng nhượng bộ. Dù là rất là ngạc nhiên, he soon proved himself to be a very talented organizer. Mặc dù tôi rất là ngạc nhiên, tôi ngỡ ngàng vì anh ta là một nhà tổ chức rất là giỏi.
Và his organizing ability was surprising enough to recognize until later spent the accepting word that such a talented man should take the organization. It wasn't long before his administratorship became apparent. Apparent có nghĩa là rõ ràng. With surprise, Leslie đáp án lại là A. Sometimes what is bad for society, câu này là câu rất khó chị. It's not always good for an individual living in that society. Đôi khi một cái điều gì đó tốt cho xã hội thì chưa chắc tốt cho cá nhân. Vậy những cái câu này không theo một cái quy tắc thống nhất nào về mẫu chuyển đại câu. From time to time there is conflict between benefit of society and rồi luôn có những cái mâu thuẫn giữa, vậy đáp án lại là A. Có vẻ như tất cả đáp án A thì phải. I was fascinated by much to my surprise, nó giống như câu số 7. I found her lecture on wild animal extremely interesting. Rồi đáp án là A. Contrary to, trái với. Contrary to, trái với, khác với, khác biệt với. Trái với việc tôi nghĩ. Number 10. I had no sooner than hardly had I become acquainted, sooner after I got to know. Để thầy kiểm tra. Thầy đang chỉnh sửa bản viết cho nó gọn. Hardly had I become acquainted with my new neighbor when they went. Hardly when. Tại sao khi mà nhìn thấy câu này cái thầy nhìn ngay vào đáp án D, bởi vì cấu trúc của nó thường chuyển đổi giữa dạng sooner sang hardly, đáp án là D. Don't disturb me unless it is something urgent. Unless something terrible happened, please leave me alone. Đáp án lại là A, trừ khi. The living room isn't as big as the kitchen. Đây là câu so sánh. Và cái phòng khách thì không rộng bằng cái nhà bếp. Cái nhà bếp thì rộng hơn cái phòng khách. Đáp án là B, đúng nhỉ? Đúng rồi. Tiếp theo, why don't you complain? Đây là lời đề nghị. To the company, John said Peter advised. John complaining là sai. Ask John why sai. Suggest John should, đáp án là D. Rồi. Ngoài should ra chúng ta có thể dùng complain không? I'm sure it wasn't Mr. Park you saw at the computer. Tôi chắc chắn rằng thì chuyển thành speculation can have been because he is in Seoul now. But it can have been Mr. Park you saw at the conference because he is in Seoul now. Okay. Congratulations. Congratulate somebody on doing something. Vậy bằng chúng ta là đi. Và cấu trúc là congratulate somebody on doing something. Congratulate somebody on danh từ hoặc verb in. Chúc mừng ngày đó. Một số người thì rất là chắc rồi, nhưng còn một số khác thì chúng ta đang phải cẩn mẫn ghi từng câu, nhặt từng từ một. Ví dụ như một nhóm các bạn mới theo học thì chúng ta phải cố gắng hơn. Còn những bạn khá hơn thì chúng ta cần ghi chép để tạo thành một cái kỹ năng kỹ xảo. Phần video này dừng ở đây và phần video tiếp theo thầy sẽ chữa từ câu 16. Goodbye.